Trái tim, hai trái tim hòa cùng nhịp đập, hai chúng ta chung một mái nhà, là ngày hạnh phúc đang về bên ta. Từ trái tim đến trái tim, trăm nỗi vui cùng em tiếng cười, ta nắm tay xin chào mọi người và tình yêu tới cho nhau một đời. Vui lên đi trong phút giây này, ca lên đi cho tình xanh mãi, đẹp đóa hoa hồng thơm ly rượu nồng, rộn ràng ngày cưới, từng ngày đời mong. Vui lên đi, thỏa nỗi mong chờ, cho quên đi bao ngày mong nhớ, rộn rã cung đàn, yêu thương ngập tràn, một cuộc đời mới đang chờ đợi ta.
trong màn đêm lung linh đẹp xinh. Những phút thần tiên bên em lòng ngất ngây, trào dâng trong lòng anh đam mê cuồng say. Mình yêu nhau đi và yêu nhau hoài nhé em, kề vai bên nhau cùng say sưa cuộc nhạc tình. Mình vui đêm nay và trao nhau tình đắm say. Này em yêu ơi, tình anh ngàn lời muốn nói rằng anh yêu em, yêu ngay phút ban đầu. Tình cờ mình quen nhau, trong ánh mắt em trao. Này em yêu ơi, yêu em nhất trên đời, và chỉ mình em thôi trong trái tim anh. Yeah.
cha, ca khúc vui rộn ràng. Cha cha cha, bên sắc hương nồng nàn. Vai bên vai chúng ta cùng nhau chung bước, tay trong tay cùng đàn như muốn bốc cháy. Em yêu ơi, thôi để anh mở lời, ta bên nhau duyên thắm đang gọi mời. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Rồi, ở bên đó, ở bên. Không có lắm bà. Rồi rồi mấy anh ơi, đụng cái ly đi mấy anh ơi. Rồi. Không đâu, tưởng ai người đẹp đẹp không à, không hay, xin lỗi anh. Vô biết rồi từ từ nó biết quay mà. Rồi bạn đụng nè, đụng luôn nha. 1, 2, 3, vô. Tiếp tục chương trình nhân ngày hôm nay, xin mời anh Ba Tú á, anh Ba Tú đến từ Nguyên Thành Lộc á, ca bài nữa. Yeah.
mấy chục triệu. Gió cho núi non bò qua lá chèn. Chờ nên có hỏi bao giờ cứu về đụng ly mấy chị ơi. Hôm nay là vui của cháu nên mời bác sĩ Tị. Đây là như của cháu thì mình là thủ tướng quân phẩm của tên Trời Đông nhà. Em mới xích lại thật gần bên anh, cho anh xích chặt cười xì xì. Từ đây nhớ em chẳng thân đầy, không lẽ lối không ôm sâu vì cầu ta mãi bên nhau.
cao cho người yêu hoài câu yêu. Thì thôi
người mơ chi nhiều. Bên nhau sau tình ca bạn ấy cách biệt mấy son thuyền. Ngoài đi mắt em dần về sau, mắt tôi vẫn ngừng sầu. Lặng nghe tiếng pháo hao, tiếng ai qua cầu từ phố muôn màu sao thiếu em. Chỉ đâu là tóc trò hương liều. Lâu quá không người sống khép kín nhớ em tôi gọi tên. Thank you.
mình giờ gian chưa yêu đã lỡ xuống đi, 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 xuống đi,
Thăm rằng xưa cao lũy trúc bờ lâu, xưa đã cùng em tươi vườn trầu, nghiêng nắng hàng câu xanh rạt rào, bên giàn thiên ly bên khóm mai, ngày xuân tháng hạ cùng em mặn mà. Sẽ có một ngày nơi ngoài thành xa anh sẽ về thăm. Ngôi trường nhiều năm anh đã cùng em không thể nào quên. Thương áo bà ba bên vườn nhà, em ngắm vầng trăng non thì thầm. Anh về nội ô bao yên oanh, đừng quên ước hẹn tình em ngoài thay. Em ơi dù xa cách mặt lòng phong phú, luôn trong mong sẽ có một ngày anh về thăm quê. Hội bụi trầu cây và hội bồn cao, con chim manh manh hót câu tình tứ. Một vầng trăng nghiêng bên lén bên em, một dàng đầy hoa thiên lý em. Sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta lại tìm nhau. Hương vị đồng quê thơm dịu dàng thay bát ngát vòng tay. Em sẽ là cô dâu ngoài thành, anh rước về khoe khắp nội thành. Dâu hiền dễ thảo đẹp biết bao, gặp mãi cũng mừng gặp mãi cũng chào. Có một ngày nơi ngoại thành xa anh sẽ về thăm. Ngôi trường nhiều năm anh đã cùng em không thể nào quên. Hương áo bà ba bên vườn nhà, em ngắm vầng trăng non thì thầm. Anh về nội ô bao yên oanh, đừng quên ước hẹn tình em ngoài thay. Em ơi dù xa cách mặt lòng không phù lòng, anh luôn trong mong sẽ có một ngày anh về thăm quê. Hội bụi trầu cây và hội bồn cau, con chim manh manh hót câu tình tứ. Một vầng trăng nghiêng bên lén bên em, một dàng đầy hoa thiên lý em. Sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta lại tìm nhau. Hương vị đồng quê thơm dịu dàng thay bát ngát vòng tay. Em sẽ là cô dâu ngoài thành, anh rước về khoe khắp nội thành. Dâu hiền dễ thảo đẹp biết bao, gặp mãi cũng mừng gặp mãi cũng chào. Em sẽ là cô dâu ngoài thành, anh rước về khoe khắp nội thành. Dâu hiền dễ thảo đẹp biết bao, gặp ai cũng mừng gặp ai.
lòng đi em về với quê anh. Mùa thu lao xanh, mùa dòng sông xanh, một vườn cây xanh hoa trái đơm đơm. Thuyền ai qua sông giọng cười mênh mông. Bằng lòng đi em anh đón qua cầu. Mùa mưa cầu trẻ dấu có đưa sâu. Bằng lòng bên anh tươi mãi tranh nghèo. Về đây người quê chỉ có tâm lòng, có chiếc xuồng ba lá để yêu em. Ôi đóa hoa tím trôi liêu xiêu, dòng sông nước chảy liêu xiêu. Anh thấy em nhỏ xíu anh thương ơi. Ôi những đêm ngắm nhớ em buồn muốn khóc, mình anh ca điệu ly qua cầu. Ôi đóa hoa tím trôi liêu xiêu, dòng sông nước chảy liêu xiêu. Anh thấy em nhỏ xíu anh thương ơi. Nhớ em buồn muốn khóc, mây nay ca điệu ly qua cầu. Bằng lòng đi em, bằng lòng đi em, bằng lòng đi em, bằng lòng đi em. Bằng lòng đi em về với quê anh. Một thu lao xanh, một dòng sông xanh. Bằng lòng anh xinh thưa má thưa ba. Mình ngồi bên nhau chuyện trò đêm thâu. Mình ngồi bên nhau nghe tiếng chuông chùa bình yên, tựa nghe câu hát xa đưa. Mình ngồi bên nhau dưới ánh sao mờ, lặng nghe dòng sông tiếng sóng vô bờ. Tim đang chìm mang mát buồn trên sông. Ôi đó tím trôi liêu xiêu, dòng sông nước chảy liêu xiêu. Anh thấy em nhỏ xíu anh thương ơi. Ôi những đêm ngắm trăng nhớ em buồn muốn khóc, mình anh ca điệu ly qua cầu. Ôi đóa hoa tím trôi liêu xiêu, dòng sông nước chảy liêu xiêu. Anh thấy em nhỏ xíu anh thương ơi. Ôi những đêm ngắm trăng nhớ em buồn muốn khóc, mình anh ca điệu ly qua cầu. Bằng lòng đi em, bằng lòng đi em, bằng lòng đi em, bằng lòng đi em, bằng lòng đi. Dù muốn chung xa khúc dân ca bắt cầu em tới, bằng lòng đi người yêu nhỏ bé,
hôn nữ mắt duyên cười say môi hồng tình ngát đôi lòng mộng vàng chung bóng. Ôi mặt đất dâng hương là hương cơn lao chung đời vai sát vai cùng gấp bàn tay thương yêu nhau rồi mùa khoai hai mùa ngát một niềm vui chung vui cho thôn hương đời lúa vàng tình ơi ngày mai hạnh phúc nơi nơi reo cười quê hương thôi đau sớm ngăn sông núi cắt chia ta đem yêu thương về cho phương Bắc tìm về mặn vương hoa thắm hái bông tầm xuân chào nàng lời hát ân tình hồng hồng đôi má ôi đời sống yên vui là vui dìu nhau đi vào chung bóng bàn tay thương yêu nhau rồi ngủ khoai hai mùa ngát một niềm vui chung vui cho thơm hương đời lúa vàng tình ơi ngày mai hạnh phúc nơi nơi reo cười quê hương thôi đau sớm ngăn sông núi cắt chia ta đem yêu thương về cho phương Bắc vườn hoa thắm thái bông tầm xuân chào nàng lời hát ân tình hồng hồng đôi má ôi đời sống yên vui là vui dìu nhau đi vào chung bóng cho hai đứa cháu làm lễ cúng quyền.
chú chốt ông đại diện nhà gái gấp lửa nhà rồi. Đúng rồi, có cái sáp nó dính. Bên đàn trai là con rồng á, rồng á. Chú để nhìn ba chú để ơi. Đúng không, hai ông đúng. Tiêm dạo vậy. Có tiêm gì vậy? Đó, chừng nào tôi quay thấy nó đều là được. Rồi, ok rồi. Lên được. Nhìn máy chụp hình nè, đừng nhìn máy bên kia, nhìn đây nè. Một, rồi dẫn vô đây, dẫn vô đây. Rồi giữa khoan nha. Rồi xích ra ngoài chút xíu. Cô dâu xích lại sao chút xíu, cô dâu cho thấy cái tay rõ ràng nha. Rồi đây, một, được rồi, được rồi. Rồi cô dâu lấy đâu hoa đi. Rồi cô dâu lấy nó qua đi. Rồi được rồi, chú để lấy cái hoa nhỏ cài cho cô dâu luôn. Rồi cô dâu xây qua bên chú này, cô dâu xây người. Ừ đúng rồi. Rồi cô dâu nhìn lên con, đừng có nhìn chút cái qua, kệ nó làm thì nó làm. Rồi chú để hút cô dâu kia, kiếm cô dâu một cái nha. Rồi. Không cô dâu cái ai cô dâu đưa mặt lên con, đưa mặt lên nó hôn ra. Ừ. Rồi thơm không mày? Rồi chú rể cô dâu đưa cái bông vô. Chú rể xem mặt cái nhẹ nhẹ. Để chú rể ơi, nhìn vô mắt cô dâu ơi chú rể. Rồi cô dâu câu cổ hung nó nghe là trả thù lại con. Rồi câu cổ hung nó lại cái đi. Rồi hung nó lại đi, hung trả thù nãy nó. Rồi, ngâm lâu chút xíu coi nãy nó. Rồi được rồi, được rồi. Rồi được rồi. 2 3 4 ok. Xây ở nước ngoài. Tiếp tục là làm lễ ông bà thì tiền. Rồi giờ hai cháu rủ mời hỏi đầu bà mãi. Cô cháu ơi, chú rể ơi, khoanh tay đứng nhìn thẳng ơi. Đây, đây cháu rể ơi, nhìn anh chút xíu đi cơn nè. Rồi cầm ly rượu đi con. Ông uống rồi kìa. Cô ơi để chụp hình cái cô ơi nhìn ly cô chụp hình nè cô. Nè cô dâu ơi nhìn lên chút xíu đi cô dâu nè. Một, hai cô dâu, chú rể nè. Đừng, cô ơi chụp hình nè cô. Cô dâu nè. Rồi. Rồi.
lắm luôn. Coi như là để mà tốt đã xong, ông bà em thì xong, bây giờ tới cho thầy. Bà con mà bên nhà mình bây giờ bắt đầu có được mong thì cao lên ngay cao hơn. Rồi kia cho anh cầm mớ còn hộp đó kìa, còn cái gì rồi, cô cho chú rể nhận quà con nghe, từ cho mình nghe, từ cho mình nha, chú rể nhận quà cha kìa. Đúng rồi, thôi bốn người nhìn đó nghe. Cô dâu ơi, từ nghiêng dạng thôi, nghiêng cho anh thấy dạng nhiều coi nè, một cái nữa đi cô dâu ơi nè, một ơi. Nhà trai cho, nhà gái cho rồi bạn. Rồi, thông cảm giùm nha. Kể luôn. Rồi, Vĩnh Vĩnh cái chị, Vĩnh Vĩnh cái đi. Chụp bụng chân gió là món, chụp bụng coi á chị. Anh cũng sáng vô luôn. Rồi, bây giờ ông xong với anh với chị nhìn nhìn. Rồi, được rồi, được rồi. Mỗi người món đồ cho con boy thì nhìn cho dài. Nó ngủ giường niệm mà nó ngủ giường niệm mà không có cánh. Có đâu, tối nào hết rồi, còn đi chơi còn không à. Đó rồi, gọn băng nha. Ê, từ từ cho cô hình đó chị. Cái gì đó. Rồi, đúng rồi, chuẩn bị nè, chị ơi, cô dâu chú rể ơi, chụp hình nè. Nhìn cho nó nghe, đây nhìn má đây, cô dâu gửi nhìn má chị nhìn vàng đi chị nè, một rồi. Thôi chụp hình nha, nè, đây, đây, chị ơi nè, để nhẫn cho chị để nhà chuẩn bị chụp hình nè, bốn người nha. Thôi, nè, đi, tư lên rồi. Nè, một, ba, rồi, cách nữa đi nè, một, ba, rồi. Còn cái gì? Anh với chị đứng sáng cho giùm em lên đi. Làm sao tỷ nào coi cho nó được chứ. Người già này còn biết. Nó đeo kiểu nào coi cho nó đẹp, nó mới đeo kiểu đeo được. Anh ơi đứng sáng cho chị giùm em đi nào, tụi mình tới đó nè. Đeo xong đi rồi để nó chụp được. Rồi chụp đi, chụp đi. Còn bà ấy quốc cái gì rồi, uống miếng ăn màu gì rồi. Đã mấy cái rồi đó. Không ơi, xe bạc đi vào. Đủ chuẩn bị nha, xong rồi để vậy nè. Còn quả làm gì vậy? Còn chụp hình thì... Ghế đủ rồi, ghế đủ rồi, ghế đủ rồi, ghế đủ rồi. Chưa, từ từ. Không, nhận sẵn để thôi, thức lâu. Rồi đúng rồi, chị nói lên. Anh ơi, gom danh sách cho chị chụp hình nghe nè. Rồi đây nè, dâu rể ơi. Đây. Chị ơi, chụp hình nhìn em, chụp hình cái má con dâu ơi, chụp hình nè. Rồi. Chú rể bôi sao ơi, dựng cái cô dâu nha. Rồi, đúng rồi. Xíu quá. Con nhét cho thấy bạn bên đây con. Ừ, nãy con xịt keo cái đó. Xong rồi anh đứng sát cho chị nghe chồng. Cứ rẽ ôm eo cô dâu nghe xong. Đừng cho mát một. Công tay lên luôn. Rồi chụp đi. Má cô dâu ơi, xích gần chút xíu cho em lấy hai người cho đẹp đẹp cho má cô dâu. Ờ đúng rồi. Bài cũ luôn. Bài cũ luôn, cái sách vô anh đây. Rồi tất cả nhìn đây nè. Một, ba, rồi. Rồi cho khá chút xíu đi, chú để xích gà chút xíu, má em cho chút gà đấy. Cái này là tính là mai em chụp hình nữa hả chị? Dạ, đúng rồi. Trời ơi chị. Là mai chứ người khác kỳ á. Ừ. Chính xác rồi hả? Sống hả? Vậy sống mới nổi đó bà ngoại ơi. Ừ, vậy sống hả? Kẻ. Đó đi vô lại rồi. Rồi. Rồi, được rồi. Rồi hung nắng cái đi con. Hung. Rồi. Rồi chú gái đứng đầu vô. Rồi.
con dâu cho của Hồi Môn là tổng số là một cây bảy, còn có kiền với kiền rồi nhẫn rất là tổng số là 27. Rồi bây giờ rồi vô nè. Cô dâu ơi, nhìn máy anh nè cô dâu. Biểu ta khen. Đây, gia đình vô chưa? Chưa, gia đình chưa. Rồi. Uống nè anh chưa? Uống hết nha. Trả trả ly vô dâu rể nha. Trả ly vô dâu rể kìa. Bắt tay cái xưa ơi. Xưa xưa bắt tay xưa. Bắt tay đấy. Ờ chụp hình luôn nè, chụp hình luôn nè. Bốn người, bốn người. Rồi, một. Rồi ok. Còn anh không nghe. Xin mãn phép rồi để tiếp tục chương trình thì xin trình lễ bước dâu rồi sau đó cũng họ nhà gái đến hội nhà trai dùng bữa cơm hai ngày. À, nhậu nữa đó ăn chứ không phải nhìn cơm không có đâu mà. Quán ta không dừng nhậu rồi. Hai ông đại diện đi rồi. Ông nội với ai đó chú hả? Rồi dạ rồi uống luôn rồi xong ăn rồi. Gì đó em? Em nói tới đây em nói mà nghe đi nè. À đây, anh đây, nói gì thì nói đi. Làm sao bướm bay chập chờn, đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son, áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai cong, tay dù hồng. Lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con ni trang mỹ miều, cô dâu non non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông dề quý. Chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ô ngô thấy có con lợn quay. Xôi đầy mâm, câu đầy bùa. Đầy muôn vui hiếm hoi ngày cưới, trông thật hay, trông buồn cười. Ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Anh ơi, người tình tôi ơi, anh ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Anh ơi, người tình tôi ơi, anh ơi, chuyện chúng mình đã tính sao chưa? Em ơi, tình tôi ơi, em ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi, em ơi, chuyện chúng mình cùng tính đi thôi. Làm sao bướm bay chập chờn, đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son, áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai cong, tay dù hồng. Lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con ni trang mỹ miều, cô dâu non non dung nhan mặn mà.
Chà, nhà ai có ông dề quý. Chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ồ, cô thấy có con lợn quay. Rồi đầy mâm, câu đầy buồn. Đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới. Trông thật hay, trông buồn cười. Ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi. Em ơi chuyện chúng mình cũng tính đi thôi. Anh ơi người tình tôi ơi. Em ơi chuyện chúng mình cũng tính đi thôi. Chuyện chúng mình cũng tính. Làm trời gì chen lắm chứ gì? Là có gì đâu coi. Trời ơi, ông cũng chen vậy. Trời ơi. Xích ra coi. Đám cưới. Trời ơi, đám cưới quá trời lớn luôn. Ý màn đát ơi. Cô dâu quá trời dễ thương. Mà chú rể cũng đẹp trai. Phải chi tôi được làm chú rể. Chà vô duyên. Ý thôi, tới dự đám cưới chứ. Đi đi. Ủa, mà đám cưới này mình có quen không vậy? Người ta có mời mình không cả? Kệ. Không mời cũng tới dự. Trước lạ sao quen. Chắp trước cái đã. Nghe xôn xao xóm trên làng bên. Ôi vui ghê rước dâu miệt vương. Kỳ màu son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lòng mới. Vô vàng lăng xăng chú quay phim màu. Có cô thì làm nghiêm, có cô thì cười duyên. Ôi xôn ghê có ban nhạc ca rước dâu về. Bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu. Kìa đôi quyên ương xứng đôi vừa lứa nét son môi cười. Mái tóc bạc phơ và nheo mắt tăm tắt ngời khen. Mày thổ được xem chiếc áo thời trang chen áo cuối ngày xưa. Em ơi em có chi mà buồn so. Tụi mình còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đến hôn ngày cưới. Kìa kìa em xem áo xanh đỏ vàng nè, có ô dù che nó nghiêng bài thơ trong xa như bướm bay vườn hoa thướt tha vào nhà. Vui ơi vui, vui quá là vui. Trời ơi vui, vui thiệt là vui. Trời ơi anh Bảy, anh làm gì mà đám cưới tụi nhỏ mà anh rên dữ vậy anh Bảy? Tôi vừa rên nào, để tôi thấy tụi nhỏ đám cưới vui quá, tôi định ca rồi đó. Ông mà màn ơi, đám cưới lớn quá, vậy chắc tối nay cô dâu với chú rể mệt dữ rồi nè. Anh sao kỳ quá vậy? Tụi nhỏ nó lo nó đãi bàn, tiếp đãi khách khứa nó mệt chứ có gì đâu. Ừ, tôi sợ mệt rồi đó, mỏi. Nghe xôn xao, xóm trên làng bên. Ôi vui ghê rước dâu miệt vương. Kì màu son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lòng mới. Vô vàng lăng xăng, chú quay phim màu. Cô thì làm nhịp ý, có cô thì cười duyên. Côi xóm ghê, có ban nhạc ca rước dâu về nhà. Bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu. Kỳ đôi quyên ương xứng đôi vừa lứa nét son môi cười. Mái tóc bạc phơ cụ già nheo mắt tăm tắt ngời khen. Mới thấu được xem chiếc áo thầu trang chen áo cuối ngày xưa.
mình, còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đến hôn ngày cưới. Kìa kìa em xem, áo xanh đỏ vàng nè, có ô dù che, nó nghiêng bài thơ, trong xa như bướm bay vườn qua thước tha vào. Là đêm đông Mưa ô ơi
1 2 3 đứng lại chụp mô hình với cô dâu chú rể đi. Đứng xịt vô. Rồi cho nó đeo nó đi. Cô dâu cầm cái hoa. Rồi. Rồi. Chụp hình chú rể ơi, cô dâu ơi. Rồi, có dâu đưa con mẹ lên. Rồi, cảm ơn. Uống uống rượu rồi chưa? Uống rồi hả? Rồi, rồi con để con tay, rồi bà ngoại. Bà ngoại đeo đi. Rồi, đưa rượu rồi, uống rượu trước đi. Uống rượu đi, đưa hai ly mà. Rồi, con dâu chú ảnh đi. Đó chụp được rồi. Rồi. Rồi bà ngoại đeo ha. Rồi chú để đeo tiếp với bà ngoại đi. Ê, bà ngoại khóa bà ngoại hôn cô dâu cái coi nó đẹp quá trời, hôn cái đi. Rồi hôn bà ngoại lại cái này con, bà ngoại cho ăn cái nữa. Đấy ông bà. Ông bà chú quá con. Rồi hai ông đứng ngay lại. Rồi. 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 Quán nhìn chụp hình đi hả, đưa rượu cũng được nữa. Rồi. Rồi, uống đi. Rồi, uống đi. Rồi, cái bao lì xì để vô luôn. Rồi, rồi. Rồi. Tới ông bà vô luôn đi. Xin kính mời ông bà chú bác. Rồi vô chụp hình xong rồi hả cầm được. Em chị. Rồi một hai ba chụp hình đi, chụp hình nè. Kéo ra luôn được hai người được rồi. Rồi đứng ngay lại chụp hình đi, khỏi đưa rượu chút nữa cho nó đẹp hơn.
Rồi nhìn chụp hình kìa. Chị ơi, của dâu rể ơi nè, chụp hình nè, một hai nè. Nè, giờ chụp lớn chứ chị ơi. Rồi vô lượt hai người đó chị. Ba chụp hình đó chị. Chụp hình cái đưa cho đi ngủ chụp hình cho mình mà. Cô Năm. Rồi vô luôn đi. Rồi các bạn cũng bị chụp hình nha. Nè, 1, 2, 3, 4. Đây. Khoan nha. Anh ơi, ba chú rể ơi, sát của mình chứ không phải anh ra chị. Có nè, chắc đi. Dạ, anh thấy mợ rồi. Chú quay đứng trong nhà tôi dặn chú rể. Rồi để cô luôn đi chú ơi, 26. Chú ơi, chú đi dặn cho cô dâu chú rể chụp hình với chú. Đeo cho nó luôn đi. Nè, đeo luôn đi. Rồi, đứng ngay. Rồi, đưa lên bên đây ly. Chưa chọn luôn. Ở một chùm nhiều đó, con dữ vậy. Rồi, nè, 1, 2, 3, nè, chị nè. Chú đừng có nhìn máy này, nhìn hai con. Ông lên hình đạo chết nghe chị. Rồi. Rồi vô ngồi đây đi. Rồi chuẩn bị chụp hình nha. Chụp hình nghe, đứng ngay lại chụp hình á, cầm rượu cũng được nữa. Rồi chụp hình. Ông đi rượu chụp hình nè, một. Ừ. Thầy cứ để nó cái tay. Em dính vô chung đi chú gãy. Dính vô chung ơi. Rồi bắt đầu chụp hình nha. Nè, một. Rồi. Rồi thêm người nữa đi, ai thêm người đi. Rồi được rồi. Bị chụp hình nha. Nè, nhận rượu chụp hình nha. Nè, 1, 2, 3, nhìn lên. Chị anh ngồi sát sát rồi, nghe một xíu đi. Từ đây chụp hình đi chứ. Dạ, để chỗ cầm đó không ra được. Rồi, lấy 4. Chị ơi, đứng sẵn cho chụp hình luôn chị ơi. Rồi anh đứng lại luôn, anh đứng lại làm mẫu luôn anh. Rồi, rồi buông đi, buông đi. Buông đi, buông đi. Rồi chụp hình luôn nha, mẫu. Buông cái tay đi. Nhận rượu kìa, nhận rượu rồi, 1, 2, 3. Để đưa tay dụng chút chiếu trời trắng nhẹ. Nhận rượu nha, cái cầm làm mẫu rồi. Rồi được rồi, đeo đưa cho bà xã đeo nha. Rồi dặn cho bà nha. Rồi. Hai người đi. Anh ơi, đứng sát cho cô vô giùm em anh. Lại có nhiêu kia nhiêu. Rồi, nha, 1, 2, 3, đây chụp hình nha, 1. Đây chụp hình anh ơi, chụp hình 1, 2, 3. Tiếng mày la, đừng vô máy tao trời. Quên được bà ấy, bà lâu quá. Thì ơi, chụp hình nha. Rồi chụp hình ngay lại đi. Nè, 1, 2, 3, chú rể ơi. Chú rể ơi, chụp hình nè, 1, 2. Chú rể ơi, nhìn mấy em ơi. Rồi chụp hình em ơi. Rồi chụp hình. Thứ ngày là
Kìa đứng ngay, nhớ ngay lại, đứng ngay lại. Chụp hình cái đi, chụp hình cái đi. Nè nè cô dâu ơi, chú rể ơi nè. Rồi đưa đủ đi, đưa đủ đi. Rồi chuẩn bị nhận đủ chụp hình em. Thôi chụp hình em ơi, chụp hình cô dâu ơi. Vô đứng chụp hình cái hái đeo nha. Nè, một, ba, rồi, rồi đeo vô chụp luôn. Chú rể không ơi, cô dâu đi chú rể. Bắt đầu chuẩn bị chụp hình luôn, chị ơi nè. Anh ơi, chụp hình á. Ê, chú dĩnh, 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 sáng cho cô dâu luôn chị. Rồi cho phần luôn chị ơi. Nhiều kìa. Cô dâu giùm em ơi. Cô dâu dựng, rồi dựng nó luôn cô dâu ơi. Rồi dựng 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 chị cho phần nè. Này chị ơi cho phần này chị ơi nè. Một anh ơi cho phần nè. Rồi. Đưa rượu luôn em ơi. Ủa bà không rượu. Nè hai. Thôi chị uống. Rồi cho phần luôn, cho phần luôn. Cho phần luôn. Rồi hai người vô lượt hai người đi. Chú rể cô dâu ơi chụp hình nè em ơi. Nè. Nè chị ơi chị đứng chụp hình nè chị. Rồi đây nè, một ba. Rồi đây không nè, đi em được. Đổ đổ đổ. Ơi chú rượu. Rồi chụp hình luôn, nó nhận rượu chụp hình luôn nè cô dâu ơi, nhìn lên cô dâu ơi. Rồi đeo luôn, đeo lên, đeo luôn cho nó đi. Rồi đeo đeo hai hai đứa thôi, chụp hai đứa thôi. Rồi hai chị vô lượt đi, hai chị vô lượt á. Rồi đeo đi, đeo đi, đeo đi. À, chụp đi khỏi cái này không thấy thôi. Rồi uống rượu, uống rượu nữa kìa. Rồi uống rượu đi. Rồi vô lượt hai người đi. Rồi hai đứa đứng lại nè, đổ bên. Rồi đứng gọi cho mình luôn nè. Rồi cứ nhau cho rẻ ơi. Vô đây, ở đây vô luôn. Rồi vô lượt hai người đi, quá là con đông rồi. Rồi đứng lại chụp hình cái đi. Rồi rồi chú để đưa ngón tay đi, đưa để cái ly xuống đi, đeo đi. Rồi đeo chụp luôn đi là dòm đó. Rồi chú để, rồi chú để đưa lên thấp thấp, thấp thấp chút. Cô dâu cao lên, ngón tay cô dâu cao lên. Rồi đúng rồi. Rồi đứa đủ này, đúng đủ, đúng đủ. Chụp hình luôn nha, chụp hình luôn. Cho già thì chụp hình được nhiều. Không tới đâu dễ gì. Rồi uống đủ đi, uống đủ, đứa đủ, đứa đủ. Rồi chuẩn bị chụp hình luôn nha nè. Một, hai, cho dâu ơi. Rồi Khánh vô giữa đây Khánh ơi. Rồi. Rồi sáng rồi chụp hình luôn em ơi. Rồi chụp hình cái đây, chụp hình cái đây nè một. Rồi chụp hình đi. Rồi chụp hình luôn nha, chụp hình luôn.
Cho mẹ đi đây nữa. Ừ. Gọi hai chị vô với chị. Cho nhỏ anh Lư. Mẹ đi đây nè. Chưa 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 chưa. Vợ chồng ta có rồi. Rồi ba người nè, uống rượu đi, đứa rượu đi con. Không đẹp có mình ổng à. Có gì chơi nhiều. Nè nè cho mình luôn, cho mình vô á. Nhớ cho mình nha. Sao tao uống đi. Đồ uống đi đi. Uống với bác mà luôn đi. Rồi cô vô đi, tới vợ chồng cô. Rồi chụp dính nhỏ nó, bọng nhỏ nó lên đi, bọng nhỏ nó lên mới được. Rồi bọng nó lên đi, bọng nó lên. Ê, thấp quá không thấy đâu, rồi được rồi. Rồi chuẩn bị cho bên nào cô vô. Rồi. Cho nó ly đi, đưa nó ly ra đúng không? Rồi vợ chồng mày vô phòng ơi. Rồi còn ai nữa không? Đóng màn giữa để cho cháu uống đi rượu cho cháu mình nè. Rồi. Gia đình, gia đình. Bây giờ cô vô. Ăn chưa, chưa, ở đây nha. Khi vô con, bốn xá con. Rồi. Rồi, cô vô rễ đứng đó nha. Rồi. Rồi. Rồi, chuẩn bị nha nha. Nè, một. Hai ba cái đi, hai ba cái. Một, hai cái đi, khỏi điếm mà. Rồi, bây giờ. Rồi, đây nè nha. Nè, một, hai. Rồi, cũng đứng thang đi xuống. Rồi cô dâu chú rể nhìn đây nè, cô dâu rể nhìn lên. Rồi bây giờ để ly xuống ra đổi bên, đổi bên vô đi. Đổi vô chụp đổi bên, đổi bên. Rồi đụng ly đi. Rồi bây giờ mà lấy ghế mời bà ngoại ở ngoài chụp ngồi ăn là. Đấy. Đấy. Rồi nhìn đây các bà con ơi. Rồi ít có được cái dịp này lắm nha. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay.
kém xinh kém duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúng chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Bên nhau như cau với trầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi buông mọc mới chiếc áo dài, cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ. Nhạc sắp sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi. Lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Vẫn bên nhau như cau với trầu. Này khăn đông đội tóc, này đôi buông mọc mới chiếc áo dài, cài nhiều hoa xinh. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Thì con cụ với tôi uống bia. Thank you.
Oh.
quanh bếp nghe mẹ kể chuyện hôm kia có người lấy chồng, lòng em khắc khoải